Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Sex Quick Love là một phim hài về tình dục và các mối quan hệ năm 2003 của Chile do Boris Quezia làm đạo diễn. Bản thân ông cũng tham gia vào một vai diễn trong bộ phim của chính mình với nhân vật Emilio, một người chồng bất mãn, bị cám dỗ bởi sự thu hút tình dục từ cô cháu gái xinh đẹp đến từ Pháp. Và sau đây là cốt truyện của bộ phim. Ở Santiago, Chile, giáo viên Lucia đã đề xuất một cuộc tranh luận về tình dục với phụ huynh học sinh của cô ấy, với ý định tổ chức các lớp học về giáo dục giới tính cho các em nhỏ. Lucia là một phụ nữ trẻ độc lập, bị chia cắt giữa tình yêu dành cho người bạn đời trẻ tuổi của mình, họa sĩ Valentin, với người tình đầy kinh nghiệm của cô, người trai trung tuổi của một trong những học trò của cô, và cũng là nhà văn thành đạt Roger. Roger sống với vợ là Monica, nhưng cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc và họ thậm chí không nói chuyện với nhau. Nhưng cuộc tình của anh với Lucia chỉ giới hạn trong tình dục. Trong cuộc họp, các bậc cha mẹ được chia thành các nhóm, và Lucia ở lại với Roger. Khi Lucia biết rằng cô ấy đang mang thai và Valentin sẽ làm việc ở Sao Paulo, cô ấy đã hối hận và quyết định chấm dứt sự vụng trộm với Roger. Cặp vợ chồng thứ hai là Alvaro và người vợ đang mang thai Elena của anh ta. Họ là một cặp vợ chồng trẻ trung và rất xứng đôi. Nhưng Alvaro lại là một kẻ lăng nhăng tồi tệ, không chung thủy và thường bỏ bê vợ ở nhà. Anh ta quấy rối tất cả những phụ nữ xinh đẹp mà anh ta bắt gặp để kiếm tình một đêm. Khi Elena gặp lại người bạn cũ từ trường đại học Carlos Rosa, Alvaro trở nên ghen tị và cố gắng bắt quả tang họ ngoại tình. Khi anh ta tìm đến nơi và lao vào Carlos, thì sự thật được tiết lộ rằng Carlos là một người đồng tính. Họ ngồi lại nói chuyện. Alvaro sau đó hòa giải và gắn kết lại với vợ. Cặp đôi thứ ba là một cặp vợ chồng trung niên với người bán thịt Emilio và người vợ lạnh nhạt Maca đang có vấn đề và lãnh cảm với tình dục. Điều này làm Emilio cảm thấy bất mãn. Khi cô cháu gái trẻ trung và độc lập Susan của Emilio từ Pháp sang du lịch và ở nhờ trong nhà anh ta vài ngày, Emilio trung thành ngay lập tức bị quyến rũ bởi người phụ nữ trẻ, gợi cảm và xinh đẹp. Trong khi Maca phát hiện ra cô ấy có hứng thú với tình dục, cô ấy cố gắng đọc tạp chí và đi khám phụ khoa. Mặc dù bộ phim này được thực hiện theo hướng hài hước, nhưng tôi thực sự không thấy hài hước chút nào. Đối với tôi, tất cả những sự gian dối và không chung thủy này đều không có gì đáng cười cả. Nó có thể gây cười với người xem, nhưng là nỗi đau đối với người trong cuộc. Và thật tệ khi rất nhiều bộ phim lại khai thác điều đó để tạo ra các tình huống hài hước. Sex Quick Love là một bộ phim khá táo bạo đối với một quốc gia truyền thống và khá bảo thủ như Chile. Tuy nhiên nó lại khá thành công khi đạt doanh thu phòng vé lớn nhất Chile tại thời điểm đó. Đạt được điều này có lẽ là do sự táo bạo của đạo diễn, cùng sự diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên, ngoại trừ Maria Izquierdo. Trong vai người vợ lãnh cảm Maca của Emilio đã lớn tuổi, tất cả các nữ diễn viên còn lại xuất hiện trong bộ phim đều rất trẻ trung, xinh đẹp và gợi cảm. Alesia thể hiện rất tuyệt vời trong vai một kẻ ngoại tình đáng trách. Phim cô ngoại tình với một phụ huynh học sinh của mình, một người đàn ông lớn tuổi, có trí thức và thậm chí còn có thai với anh ta. Đây là một điều rất khó chấp nhận đối với một giáo viên. Trong khi Javiera Díaz de Vandes cũng rất đạt trong vai cô cháu gái xinh đẹp nhưng lẳng lơ Susan, người đã ve vãn và quyến rũ cả chú của mình. Rất thú vị là đạo diễn Boris Quezia cũng tham gia vào một vai diễn trong bộ phim, và cùng với sự xuất hiện và diễn xuất của ông, bộ phim trở nên đa dạng và thuyết phục hơn. Hình ảnh ông chú láu cá mà ông tạo ra có phần hài hước và thú vị. Trong khi nhân vật Alvaro của Rudolphi thật sự là một kẻ lăng nhăng đáng ghét nhất bộ phim. Anh ta có vẻ là một người thành đạt và điều đó đã thu hút các cô gái. Anh ta sẵn sàng lên giường với bất cứ cô gái nào mà anh ta thu hút được, nhưng lại ghen tuông và tức giận khi nghi ngờ vợ mình ngoại tình. Mặc dù điều đó có vẻ như là một lời cảnh báo và anh ta có vẻ như đã có một bài học, nhưng cuối phim, hình ảnh một nữ y tá đang mời gọi và sau đó Alvaro bị vây quanh bởi những nữ y tá trẻ đẹp như một thử thách và một câu hỏi rằng liệu anh ta có ngựa quen đường cũ hay không. Ok, kết thúc ở đây thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.